em đã quay trở lại với Lisa Channel và bây giờ chúng ta sẽ cùng tham quan ngôi nhà giấy hôm nay nha. Và chúng ta có tới 4 búp bê luôn nè, và 2 tủ quần áo nè, và một căn phòng bếp, và một phòng tắm và nhà vệ sinh nè. Và bây giờ chị sẽ bắt đầu chơi với các em nhé. Và lần này có rất là nhiều búp bê nên chúng ta sẽ đặt tên cho các bạn nha. Đây sẽ là bạn Cam nè, và đây sẽ là bạn Dâu, và bạn tiếp theo chính là bạn Mon, và cuối cùng chính là bạn Ken nha. Và bây giờ chị sẽ cho các bạn mang giày vô nè, và sau đó sẽ đi qua thay đồ trước nhé. Chị sẽ thay đồ cho bạn Mon và bạn Ken trước nha. Đây là tủ quần áo của bạn trai nè. Chúng ta sẽ lựa ra 2 bộ đồ cho bạn mặc trước ở nhà nhé. Hai bạn đã mặc đồ xong rồi, bây giờ chị sẽ cho bạn Mon và bạn Ken quay về phòng và sẽ cho bạn Cam và bạn Dâu cùng đi qua thay đồ nha. Và bây giờ thì 4 bạn cũng đã thay đồ xong rồi nè. Tiếp theo thì chị sẽ cho các bạn qua bên phòng ăn nhé. Giờ thì chị sẽ cho bạn Mon và bạn Ken vô bàn ngồi ăn trước nha, do phòng ăn hơi nhỏ nè. Còn bạn Cam và bạn Dâu sẽ đi đánh răng trước nha. Bây giờ chị sẽ mở tủ lạnh ra lấy đồ ăn cho bạn Mon và bạn Ken nè. Mỗi bạn sẽ có một phần cơm hộp và một phần mì Ý nha. Và thêm nước uống nhé, một tách trà, và thêm một chai nước cam nữa nè. Trong khi hai bạn Mon và Ken cùng ăn sáng thì chúng ta sẽ xem bạn Cam và bạn Dâu như thế nào nha. Bạn Dâu đã đi vệ sinh rồi, còn bạn Cam chị sẽ lấy cho bạn kem đánh răng và bàn chải nhé. Bây giờ thì tới lượt bạn Dâu sẽ đi đánh răng nè. Xong xuôi hết rồi, giờ thì chị cho bạn Mon và bạn Ken đi đánh răng nha. Còn hai bạn gái của chúng ta sẽ ăn sáng thôi nè. Chị sẽ lấy cho hai bạn hai món, đó chính là phần ăn bánh mì sandwich và một phần ăn ngũ cốc nè, và hai phần yakult nè. Và chị sẽ sắp xếp muỗng và nĩa cho hai bạn luôn nhé. Và bây giờ sẽ cho hai bạn Mon và bạn Ken sẽ cùng nhau đánh răng nha. Xong rồi thì hai bạn sẽ đi tắm luôn nhé. Chúng ta sẽ bỏ giày ra nè, và sẽ bỏ quần áo vào bên trong máy giặt nha. Rửa xong xuôi sạch sẽ rồi, chị sẽ cho hai bạn đi mặc bộ quần áo nhé. Chúng ta sẽ lựa bộ quần áo còn lại để đi ra ngoài chơi nè. Thay đồ xong rồi, hai bạn hãy về phòng để đợi bạn Cam và bạn Dâu nha.
Bây giờ thì cho bạn Cam và bạn Dâu đi tắm thôi nè. Rồi thì chúng ta sẽ qua tủ quần áo lấy những bộ quần áo thật là xinh đẹp để mặc nhé. Thay đồ xong rồi chúng ta sẽ quay về phòng gọi Mon và Ken cùng đi chơi nhé. Bây giờ bốn bạn sẽ cùng nhau đi ra ngoài dạo chơi nha. Không biết là các em có thích quyển sách của ngày hôm nay không nhỉ? Chúng ta có rất là nhiều búp bê luôn nè. Hẹn gặp lại các em ở video tiếp theo, chị sẽ hướng dẫn cho các em cách làm nhé. Nếu các bạn yêu thích kênh thì hãy nhanh tay đăng ký, like và share để ủng hộ kênh nhé.